Thân là một bác sĩ tâm lý tài giỏi lúc nào cũng hết lòng vì công việc, một ngày nam chính phải tiếp đón vô số bệnh nhân với đủ mọi lứa tuổi. Một ngày nọ anh được đón tiếp một vị khách vô cùng đặc biệt. Mặc dù gia cảnh và ngoại hình của bà hết sức bình thường nhưng bà lại là mẹ của nữ chính. Thế nhưng anh chàng ngố này không hề hay biết điều đó. Sau khi ly hôn với ông chồng lăng nhăng, bà tới đây để được bác sĩ tư vấn tâm lý. Không phải vì bà thấy đau khổ mà vì bà cảm thấy bản thân kỳ lạ. Mọi người sau khi ly hôn thì đắm chìm trong đau thương, còn bà thì lại quá đỗi bình thường. Thậm chí bà còn cảm thấy tâm trạng thoải mái hơn rất nhiều. Sau khi được điều trị tâm lý, bà cảm thấy nhẹ nhàng hơn. Thế nhưng cái miệng lẻo mép của anh bác sĩ khiến bà phải thốt lên một câu: nếu anh mà là người yêu của con gái bà thì bà sẽ cấm triệt ngay từ trong trứng. Nam chính cũng cảm thấy bác gái trước mặt nói chuyện rất vui và hợp gu mình. Cả hai đá qua đá lại mà không hề biết rằng trong tương lai sẽ có một chuyện không tưởng xảy ra với hai người. Các cụ đã nói con đường ngắn nhất để chạm đến trái tim là đi qua cái bao tử. Vậy hai người đến với nhau nhờ những bữa ăn thì sẽ như thế nào? Trước mặt mọi người là Do Hee, một nhà sản xuất nội dung khá có tiếng tăm. Thân là một người phụ nữ hiện đại, Do Hee không ngại độc lập tài chính. Mặc dù có anh người yêu để đón đưa mỗi ngày nhưng Do Hee đủ mạnh mẽ để độc lập tự do tự lo. Còn Hye Kyung thì lại là một bác sĩ tâm lý giỏi. Khi cánh cửa này khép lại sẽ có một cánh cửa khác mở ra. Ông trời đã lấy đi sự nghèo khó và để lại cho anh sự đẹp trai đến rụng cả trứng. Thế nhưng cái nết của anh cũng khá kỳ và tính anh cũng khá trầm. Hai người vô tình gặp nhau trên một chuyến bay tới đảo Jeju. Cứ ngỡ sau chuyến bay này họ sẽ lướt qua đời nhau như hai người xa lạ. Thế nhưng những ngày sau đó bằng một cách nào đó hai người luôn tình cờ gặp mặt. Sau những lần vô tình gặp gỡ, cả hai trở thành những người bạn cùng nhau ăn tối. Hai người chỉ đơn giản cùng nhau đi ăn chứ không hề can thiệp tới thông tin đời tư của đối phương. Cả hai hòa hợp một cách kỳ lạ. Trò con bò bắt đầu xuất hiện khi Do Hee muốn mời Hye Kyung làm khách mời cho chương trình của cô. Nghe xong Hye Kyung lập tức từ chối. Thế rồi hai người combat với nhau bằng những email không ngắn cũng chẳng dài. Để biết chuyện gì sẽ xảy ra chúng ta hãy cùng theo dõi bộ phim nhé. Người ta thường nói trong chăn mới biết chăn có giận. Ai không biết chuyện nhìn vào sẽ thấy Do Hee là một cô gái có tất cả. Từ tiền tài, tình yêu đến công danh sự nghiệp, cái gì Do Hee cũng có. Thế nhưng khi cánh cửa này khép lại thì nó cũng tiện kẹp cái đầu bạn một phát. Có lẽ ông trời đã sắp đặt để Do Hee không thể có hết tất cả như những gì giang hồ đồn thổi. Nhân một ngày không mây không mưa, Do Hee quyết định hoàn thành công việc thật sớm để bí mật bay đến bên anh người yêu. Cô muốn tạo một siêu bất ngờ vào ngày sinh nhật cho anh người yêu của mình. Vì không biết tình hình nên Do Hee quyết định chơi lớn. Cô muốn quay một chiếc vlog để kỷ niệm lần sinh nhật đáng nhớ này. Suốt đường đi Do Hee hí ha hí hửng mong chờ khoảnh khắc nhìn thấy biểu cảm ngỡ ngàng của người yêu. Ai mà có ngờ người phải ngỡ ngàng ngơ ngác bật ngửa lại chính là Do Hee. Ban đầu Do Hee mới là người bí mật đến bên người yêu để mang tới cho anh ta một bất ngờ lớn, nhưng anh ta lại trả lại cho cô một bất ngờ còn to hơn. Vừa tới nơi, đập vào mắt Do Hee là cảnh tượng người yêu cô và một cô gái khác đang ăn cháo lưỡi. Thay vì đánh anh người yêu sắp cũ đến mức nhìn thấy cả ông bà ông vải đang vẫy tay xuống suối vàng, Do Hee chỉ nhẹ nhàng tặng hắn một vé vào khoa chấn thương chỉnh hình của Viện Trung ương. Càng bất ngờ hơn khi em gái mưa của anh ta lại chính là cô tiếp viên trên chuyến bay Do Hee vừa mới ngồi. Sau khi bị đánh lên bờ xuống ruộng, anh ta cầu xin Do Hee vào trong nói chuyện ba mặt một lời. Những gì anh ta nói như ngàn lưỡi dao đâm thẳng vào trái tim nhỏ bé của Do Hee. Lúc này lời mẹ dạy vang vọng bên tai Do Hee: nếu người yêu con dám cắm sừng con thì con hãy chặt cái đó của nó như chặt đầu củ cải. Thế nhưng đầu củ cải muốn làm nhân há cảo thì phải băm thật nhỏ. Còn của anh ta thì chán chẳng buồn nói. Thôi thì tặc lưỡi cho qua, Do Hee quyết định để lại cho anh ta dùng dần. Sau khi mắng chửi đến mỏi miệng, Do Hee nhường lại chú chim bé nhỏ này cho cô em trà xanh rồi cầm chai nước gạo ngâm quay người rời đi mà không thèm quay người nhìn lại. Mặc cho tay người yêu đã cũ đuổi theo níu kéo và cô bé trà xanh cũng chạy theo để tạo độ gay cấn, Do Hee cũng chẳng hề quan tâm. Cuối cùng hắn ta quyết định quay về bên em gái mưa để lại Do Hee bơ vơ thẫn thờ đứng đó. Do Hee cố tỏ ra là mình ổn nhưng sâu bên trong nước mắt là biển rộng. Nhưng rồi cũng đến lúc Do Hee không thể kiềm chế cảm xúc của mình. Ngồi bên trong nhìn thấy hết biểu cảm trên nét mặt của cô, Hye Kyung có thể đoán được cô đang thật sự nghĩ gì. Bởi lẽ anh là một bác sĩ tâm lý nổi tiếng. Không những vậy, anh cũng từng bị tổn thương vì mối tình đầu. Cũng vì những tổn thương đó mà mãi đến bây giờ Hye Kyung vẫn chưa có một mối quan hệ nghiêm túc nào. Những người có mặt ở nhà hàng ai ai cũng cổ vũ Hye Kyung hãy chạy ra bên ngoài chữa lành vết thương giúp Do Hee. Thế nhưng khi Hye Kyung chạy ra đến nơi thì đã quá muộn. Hye Kyung quyết định nhảy lên xe taxi bám theo sau Do Hee. Bên này Do Hee muốn đứng bên bờ biển hóng gió cho tỉnh táo. Thế nhưng gió lại quá to khiến Do Hee lao đao giữa biển lớn. Hye Kyung thấy vậy lại nghĩ Do Hee muốn tìm đường đi chầu Diêm Vương. Cứ như vậy một người chạy thật nhanh tới bên một người, còn người kia thì lại vội vàng né tránh. Kết quả Hye Kyung vô tình nhảy thẳng xuống biển lớn. Nhận ra người đàn ông trước mặt là người đi cùng chuyến bay với mình, Do Hee vội kéo anh lên. Mặc dù người không hề xước sát chỗ nào nhưng đầu óc thì lạ lắm. Hye Kyung luôn miệng nói có một người mặc đồ trắng đang đứng bên Do Hee. Anh còn mặc định đó chính là bạn cô. Đang nói thì một con sóng ập tới khiến Hye Kyung rơi vào trạng thái hôn mê. Thấy vậy Do Hee vội đưa anh tới bệnh viện cấp cứu. Cũng may Hye Kyung chỉ phải khâu 10 mũi thôi chứ đầu óc vẫn còn nguyên. Vừa tỉnh lại từ cơn mê, Hye Kyung đã nhận ra bản thân hiện đã lỡ mất chuyến bay. Anh vội vàng thu xếp đồ đạc để tiếp tục những kế hoạch còn dang dở. Thế nhưng quần áo của anh lúc này toàn là cát và máu. Do Hee vội vàng mang tới cho Hye Kyung một bộ đồ khác. Nhìn bộ đồ có hơi loè loẹt nhiều sắc màu nhưng cũng khá là thời thượng. Do Hee muốn bù đắp cho Hye Kyung nhưng tiền viện phí anh không nhận mà vé máy bay anh cũng không lấy.
Hết cách Do Hee đành nài nỉ để Hae Kyung đồng ý cho cô tiễn anh ra sân bay. Hãy coi như đó là lời xin lỗi chân thành của cô. Nhưng Hae Kyung nào có hay Do Hee chính là dân tổ vỉa bên hồ. Quyết định để cô đưa anh ra sân bay có lẽ là quyết định sai lầm nhất của anh. Vì đi nhiều lần nên Do Hee biết khá rõ cung đường này. Không những vậy trời đã về khuya nên đường cũng vắng. Cộng thêm với đam mê tốc độ Do Hee lao như thiêu thân tới sân bay. Chớp mắt một cái Hae Kyung đã có mặt ở sân bay. Mặc dù bay chuyến ngày mai nhưng Do Hee đã nói dối là tiện đường để được đưa Hae Kyung tới đây. Trước lúc chia ly, Hae Kyung đã cho Do Hee một lời khuyên. Một khi đã chia tay thì hãy dứt khoát đường ai nấy đi. Do Hee thẫn ngờ ngồi trong xe. Cô không biết bản thân nên đi đâu về đâu. Đúng lúc này một ông chú bán hàng rong bất ngờ gõ cửa khiến cô giật cái mình. Nghĩ tới tay người yêu cũ, tâm trạng của Do Hee bỗng tụt dốc không phanh. Mỗi một tế bào trong cô đều cảm thấy đau đớn vô cùng. Do Hee cảm thấy thật tệ khi phải trải nghiệm cảm giác bị bỏ lại một mình cùng chiếc bụng đói meo. Nghe thấy tiếng gõ cửa, Do Hee cứ nghĩ là ông chú bán hàng rong. Đang hí hửng mở cửa thì Do Hee nhìn thấy con tắc kè hoa bị thương ở đầu. Hae Kyung quyết định quay lại vì cảm động bởi những lời nói của Do Hee khi hai người còn ở bệnh viện. Không những vậy, anh còn biết cô đang đói đến cồn cào, thế nên anh muốn rủ cô cùng anh đi ăn tối. Khổ nỗi khuya rồi đâu đâu cũng đóng cửa. Hae Kyung chỉ muốn tìm quán nào trong nhà mà Do Hee dứt khoát dừng xe bên đường thẩm ngay quán ăn có hương vị mới này. Mỗi đứa gọi một bát cơm thơm ngon hảo hạng không kém gì nhà hàng khách sạn 5 sao. Mỗi người một vị, ngồi ăn ngon lành cành đào. Sau khi ăn uống no nê, cả hai theo sự giới thiệu của chủ quán tới nhà nghỉ gần đây. Đến rồi mới biết đó là nhà của hai ông chủ quán đấy nốt. Cả ông bà chủ cũng hiểu nhầm hai đứa là vợ chồng. Nói mãi mới chịu cho hai phòng riêng. Do Hee không ngủ được nên ra ngoài nạp chút vitamin lúa mạch, uống cho cố rồi làm trò con bò nhảy xuống hồ bơi như thật trong khi hồ bơi không có nổi một giọt nước. Hae Kyung nghe tiếng cô nên ra xem Mamen đang làm trò dở hơi gì. Định mặc kệ mà thấy cô nằm luôn xuống đất nên anh lại quay lại tâm sự tuổi hồng với cô. Dù sao giờ này với Do Hee còn gì đau hơn bị thất tình. Hôm sau Hae Kyung dậy sớm ra ngoài mua đồ, sẵn tiện mua luôn nước giải rượu cho Do Hee. Cô đã hẹn anh gặp lại khi quay về để cảm ơn một bữa. Vậy mà thanh niên cho cô cái thời gian địa điểm gây lú khiến cô nghĩ mãi không ra. Đã thế còn cho thêm điều kiện nếu bài hát đó lên top 1 chắc chắn hai người sẽ gặp lại. Nói rồi Hae Kyung lên xe đi về nơi xa xôi có nắng, còn Do Hee cũng chuẩn bị bay về. Việc đầu tiên Do Hee làm là mua một đống nước cất, vừa uống vừa xem lại những chiếc video mình đã quay. Hôm sau cô vẫn vui vẻ đi làm chạy deadline sấp mặt. Chị sếp giao cho Do Hee một nhiệm vụ quan trọng. Cô phải mời anh hùng đường phố, người là bác sĩ tâm lý nổi tiếng, để hợp tác vui vẻ. Vì không biết tên của Hae Kyung nên cô cũng chẳng ngờ người mình chuẩn bị gặp lại là anh ta, người đã giúp mình. Trước kia anh ta cũng từng là blogger livestream chia sẻ chuyện ăn uống, nhưng vì giọng nói quá là lôi cuốn cũng như nội dung hài hước nên khiến mọi người chìm vào giấc ngủ. May mà anh đẹp trai nên được chấp nhận. Cũng có nhiều bên mời anh ta mà bị từ chối nên chị sếp muốn Do Hee cân vụ này. Thấy đối phương hơi kiêu vì thư ký của Hae Kyung từ chối nhận kèo đến, điện thoại cũng chẳng nghe thêm một cuộc nên Do Hee chơi lớn gửi trực tiếp mail sang cho anh. Mãi không thấy anh trả lời, Do Hee đánh sang trò tâm lý dành tặng anh một tràng văn thơ lai láng. Hae Kyung cũng không chịu để yên, anh đáp lại cô bằng những lời hay ý đẹp. Cứ thế hai người cào bàn phím nhiệt tình, bắt đầu cuộc chiến gõ máy phiên bản mở rộng. Cả hai căng não đấu võ mồm nhiệt tình không ngừng nghỉ mà không biết đối phương là ai. Cái không thể chịu được, Do Hee lấy địa chỉ bệnh viện lên xe tìm đến tận nơi. Mà phía bên kia Hae Kyung cũng mang theo một túi bực tức tìm đến chỗ làm của cô. Hai đứa vút ga như những tay đua làng chơi bát hương vàng. Hae Kyung phi thẳng vào trong đòi gặp giám đốc và cô nàng Do Hee để nói cho ra ngô ra khoai vì dám chửi mình không thương tiếc. Anh yêu cầu cả đám phải cho anh một lời xin lỗi trịnh trọng. Còn Do Hee đến nơi rồi mới biết anh tiến sĩ đã đi tìm mình. Đang không biết phải làm sao thì đúng lúc bài hát gì đó được lên top 1. Nhớ đến lời hẹn với anh chàng trên đảo, Do Hee bỏ ngang việc combat để chạy đến chỗ hẹn. Ở chỗ Hae Kyung anh cũng vừa mới thấy tin tức liền bỏ về nhưng không có ý đến đó để gặp cô. Nghĩ lên nghĩ xuống cuối cùng Hae Kyung vẫn chốt đến chợ cá vì uy tín của một nam tử Hán đầu đội trời chân sỏ giày tây. Anh cứ chần chừ nên đi tìm cô hay quay về, rồi bỗng trông thấy bóng dáng của ai đó quen quen đang cười vui bên hồ cá. Sau đó hai đứa vào việc chính là đi ăn tối. Nhưng thay vì chiều theo ý Hae Kyung ăn ở nhà hàng trong nhà thì Do Hee lại chọn một quán nho nhỏ xinh xinh trong chợ mua hộp cơm ly. Sau đó hai đứa lên sân thượng của một tòa nhà cao vút để vừa ăn vừa ngắm thành phố về đêm. Cảm thấy chỉ một hộp cơm là chưa đủ, Hae Kyung đã ngó sang bát của Do Hee. Anh đánh lạc hướng cô sang chỗ khác rồi xơi tái hộp cơm không còn miếng nào. Do Hee vừa tức vừa buồn cười nên đã dẫn anh đi ăn tăng 2. Bằng kinh nghiệm của bản thân và kinh nghiệm đọc tâm lý bệnh nhân của mình, Hae Kyung có thể đoán ra từ sân thượng lẫn quán ăn này là nơi cô từng đến cùng một người đặc biệt. Nói ra mới biết người đó không phải cha nam cắm sừng mà là mối tình đầu 6 năm của cô. Vào một ngày đẹp trời anh ta nhắn tin tới nói anh phải đi du học rồi cũng ngầm hiểu là chia tay đến giờ. Đến khuya nhà ai nấy về. Trước khi chào nhau Do Hee đã nói với Hae Kyung rằng tốt hơn là vẫn không nên gặp lại nhau nữa. Nói rồi hai người chào nhau trong yên bình. Sáng hôm sau Do Hee lỡ ngủ hăng quá nên bị muộn giờ đi làm. Cũng may là có con bạn lấy lý do mới bị người yêu cắm sừng nên Do Hee mới qua được ải chị giám đốc. Ngược lại còn được chị ôm ấp an ủi các kiểu con đà điểu. Hôm nay Do Hee quyết tâm túm được tay bác sĩ tâm lý đã combat với mình nên lại xách mông đến chỗ anh ta. Mà khổ nỗi Hae Kyung vừa đánh xe đi thì Do Hee mới tới nên lại hụt mất nhau. Khi Do Hee tới văn phòng tìm không thấy người, cô đã nhanh mắt nhìn được địa chỉ được ghi trên giấy nhớ.
Do Hy nhập vai thám tử chốt hạ phải gặp được anh, nhưng vấn đề ở đây là Google Maps chỉ những hai chỗ có cùng tên nên không biết đi đâu trước. Trong lúc đó Hae Kyung vừa mới đến chỗ hẹn. Đây cũng là nơi anh bị mối tình đầu đá bay màu khỏi cuộc đời của cô ấy. Trùng hợp thế nào bệnh nhân anh gặp lại chính là cô ta. Cô đã lấy tên giả để hẹn vì sợ anh từ chối. Không lòng vòng như Hải Phòng, cô muốn quay lại với anh. Hae Kyung sa mạc lời hết 10 phút, không muốn nghe cô nói thêm nên anh đã đứng dậy đi vào phòng vệ sinh. Vừa nhấc mông lên thì Do Hy đến tìm một vòng nhưng không thấy người đâu. Cô vừa rời nhà hàng thì Hae Kyung lại quay lại bàn nên lại không chạm mặt. Bụng thì đói, Do Hy tạt qua cửa hàng tiện lợi mua chút đồ định về ăn thì nghe mẹ nói mình đang ở chỗ cô vì bắt quả tang chồng đi hú hí với gái. Đã chán đời không có chỗ để về thì chớ cô còn gặp lại mối tình đầu giữa trời đông cô đơn. Nhìn thấy cái bản mặt của anh cô chỉ muốn táng cho một phát, nhưng sự quý tộc không cho phép cô làm điều đó. Do Hy hiền khô nên chỉ mắng anh nhiều chút, từ toán hình sang toán số, chửi từ Cà Mau ngược lên Hà Giang, mắng xương xương ngần đó rồi bỏ đi thôi. Hôm nay dường như cái gì cũng chống lại cô. Bụng đói meo nhớ đến có voucher ăn bữa cơm mà đường tắc thôi rồi. Ba chân bốn cẳng chạy đến quán thở không cả ra hơi thì lại hết chỗ. Vừa hay Hae Kyung cũng có hẹn ở đó nên họ gặp lại nhau, nhưng cả hai chỉ chào xã giao một cái thôi. Do Hy chán đời rời đi bỗng một bàn tay giữ cô lại. Người đó không ai khác chính là Hae Kyung. Gặp nhau lần đầu là lỗi của họ, nhưng gặp nhau lần hai như thế thì chắc chắn là lỗi của số phận rồi. Đã cùng ăn tối 3 lần nhưng hai người đều chưa biết tên nhau, càng không biết người mình tìm kiếm để combat chính là đối phương. Đã thế cả hai còn vô tư kể cho nhau nghe về người đã chửi mình bằng email, rồi thì chuyện mối tình đầu đòi quay lại và việc vượt qua cảnh mang trong mình con tim buốt giá tâm hồn lạnh lẽo như thế nào. Khi chào nhau vẫn là câu nói trước đó, đây sẽ là lần cuối hai người gặp nhau, còn có được thế hay không thì là do nhân phẩm. Cứ mỗi lần nạp chút men thì y như rằng hôm sau Do Hy sẽ lại dậy trễ và muộn giờ làm. May là lý do thất tình còn dùng được. Chị giám đốc kêu cô mau đi đánh răng rửa lại cái giao diện rồi vào gặp chị. Do Hy vẫn chưa hiểu chuyện gì xảy ra cho đến khi nhìn thấy mối tình đầu ngồi trong phòng giám đốc. Bà chị muốn để Jae Hyuk cùng với Do Hy cùng làm chương trình báo cáo y học thay cho việc mời Hae Kyung. Đời nào Do Hy đồng ý nên cô đã đưa ra điều kiện, nếu trong 2 ngày mình không mời được Hae Kyung tới thì sẽ xóa chương trình. Cô thà không làm dự án đó còn hơn là bắt tay hợp tác với Jae Hyuk. Nói rồi cô tức giận quay về bàn làm việc lên kế hoạch tác chiến, bắt đầu từ chiêu mỹ nhân kế. Do Hy thay đổi giao diện rồi quay lại bệnh viện tìm anh tiến sĩ. Đầu tư như thế mà lại thất bại ngay từ bước đầu tiên, vì Hae Kyung không muốn gặp, càng không muốn chạm mặt cô dù chỉ một lần. Do Hy ôm mặt của kẻ thất bại quay về công ty. Chị giám đốc an ủi cô hãy từ bỏ việc mời Hae Kyung mà hợp tác với Jae Hyuk. Nếu được thì hãy quay lại với anh ta, sau đó nắm thế chủ động rồi đá bay anh ta. Như thế sẽ thoát khỏi nỗi buồn thất tình năm xưa. Do Hy kiểu không nhé cô bạn trẻ, vì chẳng đời nào Do Hy muốn nhìn thấy cái bản mặt hãm lọ của anh ta. Sẵn sầu đời sau khi tan ca cô định đi làm đôi ba cốc. Dòng đời đưa đẩy thế nào lại gặp lại Hae Kyung. Nhớ lần cô nói nếu gặp cứ làm như không quen, anh bấm nút nhảy lên xe vít ga đi mất hút. Sáng hôm sau Do Hy lại có mặt trước cửa bệnh viện để tìm người, nhưng người tính đâu bằng máy tính. Cô lại hụt hẫng vì nghe trợ lý nói anh tiến sĩ của cô đã đi công tác. Cũng muốn là đợi anh ta nhưng chỉ đành bất lực quay về nhà. Mới đến ngoài cửa đã thấy Jae Hyuk đứng chờ cô. Mai là sinh nhật anh nên anh muốn cùng Do Hy đi ăn. Bàn anh cũng đã đặt trước. Thấy anh ta cũng tội nên cô đã đồng ý nhận kèo. Trong lúc đó ở chỗ Hae Kyung, anh đi làm từ sớm đã thấy mối tình đầu chờ mình. Cô cố gắng hàn gắn tình cảm nhưng luôn bị anh cho ăn bơ, tức lắm mà không làm gì được. No ơn năn nỉ anh mai đi ăn cùng mình mặc kệ Hae Kyung có đồng ý hay không. Trùng hợp thế nào chỗ của họ lại cùng một nhà hàng. Cặp đôi Do Hy ở tầng dưới còn Hae Kyung ở tầng trên. Chỉ là Hae Kyung chần chừ ở ngoài mãi không vào. Còn Do Hy đến rồi nhưng khi vào phòng vệ sinh cô đã quyết định bỏ đi trước. Cô một mình đi dạo, đi hoài đi mãi chẳng biết là đi qua những đâu. Cuối cùng lại trông thấy Hae Kyung ở phía trước. Cảm thấy quá nhiều sự trùng hợp ở đây, hai người quyết định làm bạn ăn tối của nhau. Chỉ là bạn ăn tối thôi nhưng cũng phải thống nhất trước một vài điều, như là hẹn nhau khi nào, liên lạc ra sao. Quan trọng là cấm yêu. Chào nhau xong Do Hy định đi về mà quên mất ban nãy khi rời nhà hàng không quay lại lấy đồ nên mạnh dạn nhờ Hae Kyung đưa về. Cô xuống xe rồi anh mới để ý chiếc nhẫn bị rơi lại trên xe, mà không thấy bóng Do Hy đâu nữa nên đành giữ lại trả sau. Hôm sau đi làm Do Hy thấy mình đã được thêm vào nhóm chat công khai với bạn cùng ăn tối. Thế nhưng lại chẳng có tin nhắn rủ đi ăn nào nên cô cứ cầm điện thoại nhìn chằm chằm cả buổi. Còn Hae Kyung lúc này đang gõ phím nhiệt tình để tìm nhà hàng ngon nghẻ. Đang tập trung cao độ thì cậu trợ lý chạy vào tọc mạch làm anh tắt vội. Thanh niên biết thừa anh tìm gì rồi nên gợi ý cho anh vài địa điểm bao ngon bao hấp dẫn bao lấy được lòng mỹ nữ. Quả nhiên Hae Kyung rủ Do Hy đi ăn ba chỉ nướng, thật sự hợp ý của cô. Lòng đang vui như mở hội thì Jae Hyuk đi ra làm cô tụt hứng như sụt ổ gà. Do Hy đồng ý việc cùng làm chương trình nhưng chỉ ở giới hạn công việc, còn chuyện riêng cô không muốn quay lại với anh. Tối hôm đó Do Hy vừa mới nướng mẻ thịt thì mẹ đến nhà. Không chỉ bà ấy mà còn là Jae Hyuk đưa bà tới tận cửa. Mới vào nhà bà đã tuyên bố sẽ ly hôn vì bị mọc sừng. Nói rồi bà quay qua khuyên con gái nên thử yêu lại mối tình đầu. Nghe đến tên anh ta là Do Hy điên cả não nên giận dỗi bỏ ra ngoài. Đã không biết nên đi đâu thì lại gặp ông chú vô gia cư cũng gọi là hơi thân. Dù sao cũng cần có người nhậu cùng nên cô đã rủ ông chú đi làm vài ly.
uống không biết trời đất là gì rồi thì gọi chị giám đốc kiêm ngân hàng di động đến trả tiền chuộc người. Nhìn thấy ông chú vô gia cư, chị giám đốc bị giật mình vì cô đã từng mua đồ ăn cho ông chú một lần trước đó, không khí căng đét nên anh ta rút trước. Còn bà chị kêu Do Hee từ nay đừng gặp anh ta nữa mà cô không nghe. Đã thế chả đựng đớp miếng nào mà lại phải trả tiền. Do Hee đi bộ về nhà không ngờ gặp Hae Kyung. Anh trả lại Do Hee chiếc nhẫn mà cô làm rơi. Nhìn cô hơi say anh định đưa về một đoạn, nhưng mà đã thống nhất là không tiết lộ thông tin cá nhân nên lại thôi. Tối hôm sau đôi chim non hẹn nhau ra ngoài ăn tối. Hae Kyung mới biết một quán người quen khai trương nên đưa cô tới. Nhìn Do Hee ăn như thế nào, Hae Kyung làm y chang như thế. Gắp từng miếng thịt nóng ran bỏ vào cuộn rồi lại thả cả cuộn vào trong khoang miệng. Làm như thế mới có thể cảm nhận hết nấc vị ngon của thịt. Vừa hay có chương trình biểu diễn chơi trò chơi dinh quả, mà Do Hee lại thích gấu bông chim cánh cụt lắm nên đã tham gia. Cô nhập vai người đàn bà lực điền đấm mạnh một cái ăn luôn hạng nhất. Cứ nghĩ bản thân sẽ có được em nó thì tự dưng anh mập chui ra phá vỡ kỷ lục của cô. Khúc này tất cả đứng im nhường đường cho Hae Kyung. Anh đi ra như một vị thần. Anh cởi áo làm vài đường khởi động rồi nhả sức thể hiện trình độ dinh thêm giải thưởng. Hai đứa cười toe toét nhảy dựng lên. Đang ăn mừng thì cậu trợ lý gọi tới nói anh qua chỗ No Eun vì cô đang gặp rắc rối. Người mẹ không liên lạc của cô đi lừa đảo nên họ kéo nhau tới phòng gym của No Eun gây rối. Anh dứt khoát kéo cô ra khỏi đám đông bằng cơ thể không còn gì để chê của mình. Đưa No Eun về đến nhà, anh đã không ở lại thêm mà quay về quán tìm Do Hee. Cô nàng đã một mình xử hết xương vài chai nước gạo lên men. Giờ đây cô đứng còn chả vững ngã nhào vào lòng anh. Do Hee than một tràng với mối tình đầu xong rồi cũng gục luôn. Anh dìu lấy cô đang định đưa về thì bắt gặp mẹ trước cửa. Trước kia bà từng bỏ rơi Hae Kyung nên anh chưa tha thứ cho bà. Anh vội lấy cớ cô là người yêu của mình rồi đi trước. Mẹ anh đã tặng cho Do Hee một cuốn sách của mình viết. Hai đứa về đến trước cửa. Lúc này cô nàng đã ngủ được 8 giấc. Cũng may là còn dậy được để xuống xe. Do Hee kéo lấy bé cánh cụt rồi về nhà đánh một giấc đến sáng. Nhớ lại những chuyện mình làm lúc say mà ta nói nó giàu. Cả ngày đi làm Do Hee làm việc một thì phải nghĩ lung tung 10. Ai đời đọc cuốn sách thôi mà cũng nghĩ ra cảnh mình đi hẹn hò với bạn ăn tối. Thiêng như nào đúng lúc Hae Kyung hẹn Do Hee ra ngoài ăn. Hai người có chút ngượng vì sự cố say xỉn hôm qua, nhưng rất nhanh đã lấy lại không khí ăn uống. Vì Hae Kyung giảng một tràng nào là chất dinh dưỡng của cá rồi thì ăn cà rốt tốt như thế nào. Hôm nay Hae Kyung đã rút kinh nghiệm, chỉ gọi một chai rượu thôi không lại như hôm qua. Ăn uống xong nhà ai nấy về. Dạo này Do Hee yêu đời hẳn ra. Sáng dậy còn ca múa nhạc chán chê rồi mới đi làm. Đến công ty thì hí hửng khao mọi người cà phê. Mới sáng ra cả đám đã được hít thở drama bổ phổi. No Eun bị vướng vào tin đồn lừa đảo vì việc làm của mẹ cô. Điều đó đồng nghĩa với việc chương trình hợp tác với cô ấy phải xem xét lại. Do Hee cùng Jae Hyuk đến tìm No Eun vì tin rằng mình sẽ cân nổi chuyện này. Họ vẫn muốn tiếp tục việc hợp tác để đạt được 1 triệu lượt thích. Nói là làm No Eun hẹn Hae Kyung đến để thuyết phục anh hợp tác với bên Do Hee cùng mình thực hiện chương trình. Nhưng anh vẫn giữ nguyên ý kiến không là không. Quan trọng hơn là anh vẫn chưa thể tha thứ chuyện cô đã bỏ rơi mình trước kia. Một ngày nữa lại đến bên đời. Nhân một ngày trời nắng đẹp, So Ra đã rủ Do Hee đi cắm trại. Nhưng đến nơi cô lại chưa đều bỏ lại Do Hee một mình. Vì hôm qua So Ra đã lén lấy điện thoại của cô nhắn tin cho Hae Kyung hẹn anh đến đây. Dù sao bạn có lòng thì Do Hee cũng có dạ, nhưng mà nó lạ lắm. Ở đây toàn các cặp đôi ngọt lịm làm cả hai có chút bối rối. Trời vừa tắt nắng họ bắt đầu vào việc thổi lửa nướng thịt. Do Hee không để ý khiến vạt áo bén lửa cháy bùng. Hae Kyung vội vàng cởi áo khoác trùm ra ngoài. Dưới tác động của vạn vật hấp dẫn hai người ngã nhào lên nhau. Cũng may là lửa được dập, nhưng mà Hae Kyung cũng suýt thì thoát vị đĩa đệm. Do Hee vào trong lều thay đồ. Điện thoại rung liên tục vì Jae Hyuk gọi mà cô cóc thèm để ý. Đi ra miếng thịt đã thành thịt nướng bóng đêm. May là còn nhiều món khác. Thủ tục trước khi ăn của hội chị em là làm vài nháy. Hae Kyung thấy cũng hay nên lôi điện thoại ra chụp choẹt một tấm. Trời hơi se se lạnh mà có cái bếp lửa với bàn thịt nướng thì cứ phải gọi là nhức cái nách. Thêm chút rượu vang là ngon quá trời. Nhưng Hae Kyung lái xe nên chỉ ngửi thôi. Không khí đang vui thì đột nhiên Do Hee nói anh hãy dừng việc làm bạn ăn tối lại vì sợ sẽ đi quá giới hạn. Do Hee nói xong thấy hơi ngượng nên chạy vào trong lều tĩnh tâm lại. Điện thoại thì reo nãy giờ vì Jae Hyuk gọi mà cô không thèm bắt máy. Thấy cô hét vang trời lở núi. Hae Kyung hỏi thì Do Hee trêu mình gặp rắn làm anh nhảy dựng lên ghế vì ở đây có biển báo thật. Jae Hyuk vẫn gọi không ngừng nên Do Hee mới bắt máy, nhưng là để nói anh đừng gọi cho mình cũng đừng hỏi gì. Nói rồi cô tắt máy quay về chỗ Hae Kyung. Cảm thấy Do Hee có ngàn điều muốn nói. Thật tình cờ Hae Kyung cũng muốn nghe nên đã tâm sự tuổi hồng một chút. Đến khuya hai người dọn đồ về. Do Hee thắc mắc vì sao anh chưa từng bật mí thứ gì về mình. Hae Kyung cười nhẹ một cái rồi đáp nhà văn mà Do Hee hâm mộ chính là mẹ của mình. Anh cũng không ngại nhắc tới chuyện mối tình đầu ngỏ ý quay lại với anh. Nhưng Hae Kyung lại không muốn làm lại những thứ trong quá khứ vì cho rằng kết quả sẽ như nhau. Jae Hyuk chờ ngóng mòn đường mới thấy Do Hee về đến nhà. Mặc dù cô đã tạt cho anh ta cả chục cốc nước đá và lời từ chối nhưng Jae Hyuk vẫn cố níu cô lại. Bỗng một giọng nói cất lên kêu anh bỏ tay Do Hee ra. Cô cũng chơi lớn giới thiệu đây là người yêu hiện tại của mình để Jae Hyuk từ bỏ cuộc chơi. Nói rồi Hae Kyung đưa Do Hee rời khỏi đó. Anh mua một chai nước lạnh để chườm vết thương trên tay cô. Hôm sau lên công ty Jae Hyuk lại tìm đến gặp Do Hee. Đưa thiệp cưới giúp bà chị chỉ là phụ hỏi cô về người đàn ông hôm qua mới là chính. Do Hee đáp một câu lạnh tanh rằng anh ta chính là bồ mới của mình rồi bỏ ra ngoài luôn.
Cô về phòng họp cùng đội lên ý tưởng cho chương trình sắp tới với No Eun một lèo đến tối rồi mới tan ca. Ra đến ngoài No Eun rủ cô đi ăn tối với mình. Nghe No Eun nói Do Hee mới biết cái người tên Hae Kyung đó là người yêu cũ của No Eun. Thế nên hai người đã nói chuyện tầm phào về người đó. Lúc nhìn thấy ảnh thì Do Hee sốc ngang, vì đó chính là bạn ăn tối của mình. Do Hee mang theo tâm trạng rối bời chạy vào vệ sinh làm một chuyến công tác tư tưởng rồi mới đi ra. Ai mà ngờ No Eun cũng hẹn cả Hae Kyung đến để giới thiệu với Do Hee. 36 kế chuồn vẫn là thượng sách. Do Hee lén la lén lút mãi mới giấu được cái mặt chạy ra ngoài rồi nhờ thằng đệ đem túi của mình ra, rồi su cả na luôn. Ai mà có ngờ Hae Kyung cũng về luôn. Do Hee nhanh trí trốn sau tấm hình đi tụt lùi chạy mất dép. Tâm trạng của cô bây giờ rối lắm. Không chỉ người bạn giấu tên của mình lại chính là Hae Kyung mà anh ta còn là người mà No Eun yêu. Cô ấy còn là chị em tốt của mình nữa. Để cái đầu không suy nghĩ nhiều, Do Hee về nhà mở máy lên gõ nhiệt tình. Cô muốn tập trung làm việc mà nó cứ bị làm sao ấy. Đầu óc cô chỉ nghĩ về Hae Kyung. Sáng ra đi làm cũng chẳng có nổi chút sức sống nào cả. Hôn vía thì treo ngược cành cây. Chị giám đốc gọi cô lại để hỏi về ông chú vô gia cư vì mấy hôm nay chị tìm mà chẳng thấy. Trong lúc đó ở chỗ Hae Kyung đã mấy ngày không liên lạc với Do Hee làm anh nghĩ cô bị tai nạn bắt cóc hỏa hoạn các thứ. Đang suy nghĩ xem có nên nhắn tin hay không thì nhận được tin nhắn hẹn gặp từ cô vì cô có vài thứ muốn nói. Hae Kyung phi châu tới chỗ Do Hee mà nhìn cô hơi căng, không lòng vòng như Hải Phòng, cô vào thẳng vấn đề. Do Hee muốn dừng mối quan hệ mập mờ giữa hai đứa lại. Nói xong cô cũng đứng dậy đi về ngay và luôn. Đến dưới nhà Do Hee thấy chị giám đốc đang ở trước cửa hàng tiện lợi, nhìn mặt con bé là hiểu liền. Làm đôi ba ly xong Do Hee kể cho chị nghe về chuyện vừa rồi. Cô vừa nói vừa khóc hu hu trông rõ thương. Sau hôm đó hai người lại trở về cuộc sống hàng ngày vốn có, chỉ là không có nhau nữa. Do Hee đến dự đám cưới của đàn chị, chờ buổi lễ diễn ra xong cô cũng đi về luôn. Bất ngờ hơn rằng Hae Kyung đang đứng chờ cô ở chỗ cũ. Anh đưa cho Do Hee danh thiếp của mình rồi dặn cô nếu muốn liên lạc với mình thì hãy gọi vào số này. Anh đã đứng đây chờ cô từ sáng. Anh muốn làm quen lại từ đầu. Mà Do Hee giữ cái đầu lạnh không muốn tiếp tục vì sợ mình sẽ thích anh mất. Học ăn học nói học đâu thói từ chối người ta rồi chạy về phòng khóc một mình. Tinh thần đã rơi vào tam giác quỷ thì chớ chị giám đốc còn rủ đi mua đồ. Mà thật sự là cô không có tâm trạng. Do Hee lên đồ chán ngắt theo chân bà chị lượn lờ siêu thị mà tâm trạng chẳng khá hơn là bao. Mỗi khi có chuyện buồn đồ ăn là cách an ủi tốt nhất nên Do Hee chất cả đống vào tủ. Dọn xong mới để ý tấm danh thiếp đã bay đi đâu mất, cũng tiếc nhưng lại thôi. Do Hee cho rằng mất rồi cũng tiếc nhưng như thế cô sẽ không phải nghĩ tới nó. Không chỉ cô mà ở chỗ Hae Kyung tâm trạng cũng lúc lên lúc xuống như đi tàu lượn. Đã vậy còn gặp ca khó. Bệnh nhân hôm nay lại chính là Jae Hyuk, nhưng cũng nhờ có anh ta mà Hae Kyung mới biết được cô gái cùng ăn tối với mình là Do Hee. Anh ta còn xù lông lên muốn đánh dấu chủ quyền, khẳng định mình sẽ làm mọi thứ để có được Do Hee. Quay lại chỗ cô nàng, cô vừa mới mua được đống đồ ăn để xoa dịu trái tim tan vỡ. Vừa nhai vừa nghĩ vì sao Jae Hyuk lại biết chuyện mình nói dối có người yêu mới. Đang suy nghĩ thì ông chú vô gia cư xuất hiện với giao diện hoàn toàn mới. Thế mà ông chú lại đọc ra được tâm sự của Do Hee mới tải. Bị nói trúng tim đen, Do Hee nhấc mông chuồn về nhà. Nhìn con ngõ thường có người đứng mà giờ vắng tanh, cô hơi hụt hẫng một chút. Do Hee vừa đi qua thì Hae Kyung đến. Anh cứ nghĩ cô chưa về nên đứng chờ, mà chờ hoài chờ mãi chờ đến mỏi mòn. Hôm sau một người đặc biệt đã đến tìm Hae Kyung. Người đó chính là ông chú vô gia cư, cũng là đàn anh mấy năm không gặp của Hae Kyung. Anh muốn nhắc cậu phải cẩn thận với người tên Jae Hyuk đó. Không cần biết nhiều, chỉ cần biết cậu ta là một nhân vật nguy hiểm. Trong lúc đó chương trình hợp tác của Do Hee bắt đầu bấm máy. Jae Hyuk đã giở trò với đèn trong phòng khiến nó bị lỏng ốc rơi xuống. Do Hee vội nhào đến đẩy No Eun ra. Jae Hyuk cũng nhanh như chớp lao tới chắn cho cả hai. Cũng vì thế mà anh bị thương ở cánh tay. No Eun bất tỉnh nhân sự được đưa vào viện cấp cứu. Nhận được tin Hae Kyung phi đến xem tình hình như thế nào. Tình cờ gặp Do Hee ở đó khiến hai người bối rối. No Eun vừa tỉnh đã ôm lấy Hae Kyung. Do Hee thấy vậy liền nhường lại không gian cho họ. Hae Kyung vội đuổi theo dặn cô hãy đề phòng Jae Hyuk vì anh ta không phải dạng vừa. Thế nhưng cô vẫn chưa lường trước được chuyện gì sẽ xảy ra nên trả lời đại khái rồi đường ai nấy đi. Vừa tách nhau chưa được bao xa thì Jae Hyuk lái xe tới lấy cớ tay bị thương nhờ cô đưa mình về. Được voi đòi hai bà trưng, anh ta còn muốn ăn cơm tại nhà Do Hee. Về đến nhà chị giám đốc ba chân bốn cẳng tới xem Do Hee có mất cọng lông nào hay không. Xem xong chị để lại đồ rồi cũng đi luôn. Ở một diễn biến khác, Hae Kyung ở lại chăm No Eun cả đêm. Tới sáng cô được xuất viện. Vì bị mất cân bằng dinh dưỡng nên cô muốn được anh đưa đi ăn. Lúc đưa cô về, Hae Kyung không ngại nói thẳng mình đã hết tình cảm với cô. Anh cũng không còn giận cô nữa. Thấy No Eun bật khóc xuống xe, anh cũng chỉ biết đi tới nói câu xin lỗi. Cô nàng chớt nhiều chút trong tim bỏ lên nhà. Còn Hae Kyung lái xe một mạch tới trường quay nhận lời tham gia chương trình của Do Hee. Không chỉ vì anh muốn mà còn là vì anh thật sự nhớ cô. Anh đã gom hết can đảm của đời mình để có thể thốt ra rằng mình thật sự thích cô. Tự dưng được tỏ tình làm Do Hee hơi bỡ ngỡ, đứng hình mất 80 giây. Trong lòng cô như mớ tơ vò vì nó quá bất ngờ. Hai người đi ăn tối cùng nhau. Do Hee cũng chưa biết được lòng mình nên chẳng biết phải nói như thế nào với anh. Dù sao hai mối tình trước cũng khiến cô cảm thấy mất niềm tin vào tình yêu. Hae Kyung cũng không muốn bỏ cuộc dễ dàng như thế, nên trước khi được cô đồng ý anh sẽ bám lấy cô không buông. Trông thấy miếng băng trên tay Do Hee bị rơi ra, anh nhẹ nhàng thay miếng mới rồi đưa cô cả hộp để cô dán dần. Do Hee nhận lấy nó,
Nhìn người đàn ông trước mặt cô lại càng thêm phần không biết phải làm như thế nào. Về tới nhà đầu óc cô không thể nào ngủ được. Nhìn miếng băng cá nhân mà ta nói nó càng mù tịt. Ở chỗ Haekyung cũng không ngủ được nên đã mở chương trình của Do-hee ra xem rồi cười như một con dở hơi. Trưa hôm sau Do-hee bị chị giám đốc lôi cổ vào phòng. Cái chương trình của bạn trai bạn gái cũ nghe thì cũng thú vị ra phết, nhưng nếu cô làm hỏng vì chuyện cá nhân thì chết chắc. Dù sao chị cũng chẳng muốn cô bị tổn thương. Nói đến lại giàu nên hai chị em kéo nhau ra ngoài ăn thịt heo chiên giòn dai tan mềm trong miệng. Vừa mới đi ăn trưa cùng chị giám đốc đi ra đã thấy Jae-hyuk đứng chờ ngoài cửa để rủ cô đến bệnh viện với mình. Khám xong hai người chờ xe ở ngoài bệnh viện. Jae-hyuk cố năn nỉ ỉ ôi Do-hee quay lại với mình. Anh giải thích vì mẹ bị ốm nên mới ra đi không nói lời nào. Thế nhưng câu trả lời anh nhận được nó lại thất vọng tràn trề. Trái tim Do-hee lúc này đã thật sự không còn bất cứ cảm giác gì với anh nữa. Cô đã quên hết những thứ về anh. Nói rồi Do-hee lên xe buýt rời đi bỏ lại Jae-hyuk một mình phía sau. Còn Haekyung bên này hí hửng hơn mọi ngày. Thấy anh như thế cậu trợ lý cũng tò mò, mà hỏi gì anh cũng chẳng thưa. Bỗng No-eun tới nói anh hãy liên lạc với mẹ trước khi quá muộn. Sau đấy cô rời đi làm anh bị khó hiểu thật sự. Lấy được thông tin xong Haekyung cũng đến viện thăm mẹ. Nghe bác sĩ nói bà ấy bị ung thư dạ dày giai đoạn cuối mà không nói cho anh biết. Tuy là chưa hết giận mẹ nhưng những lúc như thế anh vẫn nên gặp bà để hỏi tại sao lại giấu chuyện bệnh tình của mình với anh. Bà ấy vẫn cố tỏ ra mình không sao. Bà cũng rất hối hận vì chuyện trong quá khứ đã có phần thờ ơ với anh. Bà ấy muốn sau khi xuất viện sẽ được nấu cơm cho anh. Haekyung không kìm được nước mắt. Đi ra khỏi phòng bệnh anh đau đến mức ngồi rạp xuống đất bật khóc nức nở. Lòng cứ đau đến thắt nghẹn lại. Haekyung ra mộ thăm ba. Trước khi mất ông ấy đã nói anh đừng giận mẹ quá mà anh đã không thể làm được. Bây giờ anh không biết phải làm sao. Hôm đó Haekyung đang ngồi một mình thẫn thờ hồn treo ngược sao hỏa thì No-eun đi đến. Anh nói cô nghe mình sẽ tham gia chương trình với Do-hee vì mình có tình cảm với cô ấy. Không thể chấp nhận được việc người mình yêu thích tiền bối của mình. No-eun chạy đến tìm Do-hee nói chuyện. Có vẻ như bầu không khí không được vui cho lắm. Sẵn tiện No-eun xin phép không tham gia cuộc họp chiều nay. Đến giờ hoàng đạo Haekyung đã hủy hết lịch trình của ngày hôm nay để đến chỗ Do-hee. Anh lòng đầy sức sống nhảy lên xe phi một mạch tới đó. Do-hee xuống dưới sảnh chờ Haekyung vì sợ anh không tìm thấy văn phòng, sau đó cùng anh lên trên. Lúc gặp Jae-hyuk ở ngoài anh ta đã nói hãy cho anh họp cùng. Tự dưng ba đứa ngồi họp với nhau thấy cũng hơi kỳ lạ, vì dù sao cả hai anh cũng đang nhắm vào một người. May mà không có biến gì xảy ra suốt buổi họp. Haekyung còn chơi lớn mời mọi người đi ăn nhân dịp gặp mặt lần đầu. Trong lúc đó chị giám đốc đã tới tìm ông chú vô gia cư. Sau một thời gian chăm chỉ gặp mặt chị muốn ông chú kết thúc cuộc đời độc thân của chị. Chị cho 10 giây để suy nghĩ nhưng mới đến giây thứ 8 ông chú chốt đơn luôn. Quay về chỗ đám trẻ, Jae-hyuk đã gọi thêm No-eun tới chung vui. Có quá nhiều tình địch trong một bữa ăn nên không khí căng đét đèn đẹt. Cả đám đá đều nói xoáy nhau, mỗi người một câu làm cuộc trò chuyện không mấy hợp gu nhau cho lắm. Gun-u vừa tới còn chưa kịp nhập mâm, Jae-hyuk đã lôi cậu ra ngoài họp kín. Hai người là anh em họ nên anh muốn cậu giữ bí mật chuyện này. Anh không muốn Do-hee biết được xuất thân lẫn gia cảnh của mình. Trước giờ cô ấy luôn cho rằng Jae-hyuk là một sinh viên nghèo. Với cả bố mẹ anh cũng sẽ chẳng bao giờ chấp nhận cô con dâu xuất thân bình thường như cô. Nhưng thật không may Do-hee đã vô tình nghe được cuộc trò chuyện này. Do-hee nhẹ nhàng từ tốn táng anh một cái rõ thốn rồi bỏ lại anh một mình phía sau. Ôi thật là buồn của ốc. Do-hee lúc này hụt hẫng nhiều chút bước đi trên đường. Ngoài trời đổ mưa như mưa trong lòng. Haekyung xuất hiện lấy áo che cho cô rồi đưa Do-hee về nhà mình trước. Vì cô chưa kịp ăn gì nên anh nổ skill Masterchef múa dao vài đường. Bởi hơn hết đồ ăn nóng có thể xoa dịu một tâm hồn đang tổn thương. Hôm nay Haekyung muốn kể cho Do-hee nghe về mình. Từ nhỏ anh đã luôn ở một mình vì bố bị bệnh nằm viện suốt. Anh đã quen ăn cơm một mình. Có được mối tình đầu khiến anh hiểu rằng ăn cùng với một ai đó thật sự rất quan trọng. Cho đến khi mối tình 8 năm đó kết thúc, anh đã tự nhủ sẽ không thân thiết với bất cứ ai, cũng sẽ không say nắng thêm người nào nữa. Vậy mà anh lại trở nên thân thiết với một người mình còn chẳng biết tên. Anh cứ luôn mong chờ và bây giờ là thích cô ấy luôn rồi. Anh luồn nhẹ đôi bàn tay qua vai Do-hee để cô dựa vào bờ vai chắc cơ ngọt thịt của mình. Do-hee cứ thấy có gì đấy sai sai mà thôi cứ kệ. Dù sao yêu là phải nói cũng như đói là phải ăn mà. Thật ra Do-hee cũng đã vượt quá ranh giới giữa tình bạn với tình yêu được 8 đời. Mà Haekyung cũng biết thừa Do-hee đã rung động với mình từ lâu. Chỉ là anh cứ vờ như không biết để chờ giây phút này. Đồ ăn nguội mất nên Haekyung đem hâm nóng lại. Bởi đồ ăn sẽ luôn làm dịu những trái tim buồn thối ruột. Hai người đang tình trạng ý thiếp thì chợt nhận ra trời khuya mất tiêu. Đã đến lúc đưa cô về. Haekyung cố tình nắm lấy tay cô. Ta nói cảm giác như kiểu được trẻ lại về thời thiếu niên. Có chút ngại ngùng pha thêm chút phấn khích. Do-hee về tới nhà mở những chiếc ảnh và video liên quan đến anh ra xem rồi cười một mình. Không chỉ cô mà Haekyung cũng đang đắm chìm trong mũi tên tình yêu của thần Cupid. Sáng hôm sau Haekyung lên đồ háo hức đi làm. Ta nói soi gương muốn mòn da mòn thịt mới đến được chỗ làm. Cậu trợ lý quá bất lực vì rõ là hôm trước anh còn chê Do-hee là hạng B thấp kém. Thế mà bây giờ lại cùng chơi trò xây lâu đài tình ái với cô. Đã vậy lại còn ở ngay trong phòng bếp của văn phòng. Thanh niên hỏi có chút ếch mà đã bị Haekyung đuổi ra ngoài không thương tiếc. Trong lúc đó chị giám đốc lại tới bên ngoài cửa hàng tiện lợi tìm ông chú mà chẳng thấy đâu. Ông chú thì lại cố tình tránh mặt nên trốn một góc. Ở chỗ Do-hee thì còn rối hơn vì Jae-hyuk tự động rút lui khỏi chương trình.
Chuyện này khá là vui với Do Hee nhưng vấn đề nằm ở chỗ cần có mục khác thế vào nếu không cô chốt chắc. Mới nói tới đây thì chị giám đốc đã về tới. Chị gọi cô qua chỗ mình ngay và luôn. Không tìm thấy người tình mùa đông nên bà chị hơi quạo. Đã thế Do Hee lại cứ dở giọng ra chọc làm chị thêm quạo. Lát sau No Eun đi vào. Cô vẫn muốn chương trình được tiến hành đúng hạn. Cô còn cố tình nhắc tới mối quan hệ giữa Do Hee và Jae Hyuk để kích cô nàng tiếp tục hợp tác với tình cũ. Ở một diễn biến khác, vì không chấp nhận được mình chính thức hết cửa với Do Hee, thanh niên Jae Hyuk gọi thằng em ra nhậu xỉn ngoắc cần câu. Anh liên tục lôi chuyện cũ ra ăn mày quá khứ. Một câu yêu Do Hee, hai câu vẫn là còn yêu Do Hee. Anh cũng muốn vực dậy tinh thần lắm nên đã nhờ thằng em hẹn Hae Kyung đến chỗ hai đứa. Jae Hyuk đã phê pha đến mức đứng còn chẳng vững mà cái mồm vẫn cố giữ Hae Kyung lại làm với mình đôi ba ly. Rồi cái tự dưng lại thành giải đua chiếc dạ dày viêm loét mở rộng. Cả hai thi nhau nốc lấy nốc để. Jae Hyuk say đến mức nằm lăn luôn ra đất còn Hae Kyung bất lực đi về. Hôm sau Hae Kyung đến chỗ quay từ sớm mà bị Do Hee cho ăn bơ vì cô chưa muốn công khai chuyện tình yêu chúng mình. Cô sợ chuyện cá nhân của cô lại làm ảnh hưởng đến mọi người. Sợ anh buồn nên cô cố tình đi qua phòng chờ đá nhẹ mắt một cái cổ vũ tinh thần. Buổi livestream bắt đầu, khá là nhiều bình luận nói No Eun và anh là một cặp. Không một động tác thừa, Hae Kyung tuyên bố luôn mình đã có người yêu. Sau đó anh nhìn về phía Do Hee rồi mới bắt đầu chương trình. No Eun vẫn chưa có ý định từ bỏ anh nên đưa ra một vài câu hỏi đẩy anh vào thế căng não. Chẳng mấy chốc mối quan hệ tình cũ của họ lộ luôn. Tuy là làm Hae Kyung khó xử nhưng lượt tim lên vù vù. Kết thúc livestream, đôi chim non định cùng nhau đến bệnh viện thăm mẹ Hae Kyung thì bắt gặp Jae Hyuk. Anh muốn nói cho Do Hee nghe việc mình sẽ về Mỹ nên muốn được cô tha thứ và cho mình cơ hội. Do Hee đáp câu xanh dần rằng biết rồi, sau đó quay lại chỗ Hae Kyung. Nhưng họ chậm hơn No Eun một bước. Vì muốn lấy le với bà nên No Eun thường xuyên đến đây cứ như cơm bữa. Cô còn cố tỏ ra là mình rất thân rất hiểu rõ về bà để Do Hee thấy khó mà lui. Mặc kệ cô, Hae Kyung vẫn đưa người yêu về nhà. Cứ tưởng được rủ lên phòng ăn khuya, ai ngờ Do Hee lại kéo anh ra cửa hàng tiện lợi hút mì. Vô tình họ trông thấy chị giám đốc đang ở cùng ông chú vô gia cư phát cẩu lương tới tấp. Đang khúc gây cấn thì tự dưng hai đứa đi ra phá đám hết cả. Hae Kyung thấy đó là ông anh mình liền kéo ra họp kín, khoan nói chuyện của mình. Ông anh kể cho Hae Kyung nghe về Jae Hyuk. Cậu ta từng là bệnh nhân của anh. Từ nhỏ cậu ta đã thiếu tình thương nghiêm trọng. Chính vì vậy cậu ta cố chấp và mắc chứng rối loạn rất mạnh. Chuyện cậu ta cố chấp nhất chính là Do Hee. Anh chỉ bật mí đến đây thôi, còn chuyện sau này nhường cho Hae Kyung tự tính. Nói rồi hai anh quay về chỗ phái nữ định rủ đi nhậu. Mà đôi anh chị già muốn có không gian riêng tư nên đôi bạn trẻ cũng hiểu ý. Trước khi về, Hae Kyung đã mạnh dạn chào tạm biệt bằng một cái ôm. Đã vậy còn phải đính kèm chiếc hôn lên trán rồi mới dứt được nhau ra. Tại buổi livestream thứ hai bầu không khí lạ lắm vì hôm nay Jae Hyuk cũng góp phần. No Eun thì vẫn cứ cố tình tỏ ra hiểu Hae Kyung để chọc tức Do Hee. Jae Hyuk còn chơi lớn hơn, biết mình dị ứng dâu tây nhưng anh vẫn cố ăn để đánh vào tâm lý Do Hee. Cảm nhận được điều đó cô vội vàng nhảy vào ngăn anh ta lại. Buổi livestream bỗng trở nên rối như tơ vò. Mọi người cuống cuồng đưa Jae Hyuk vào viện. Thấy bức ảnh chụp chung của hai người rơi ra, No Eun cố tình đem nó đến trả cho Hae Kyung để góp phần làm giãn nứt tình cảm. Giám đốc gọi Do Hee vào phòng. Sau sự việc lần này chị không muốn cả bốn làm chung một dự án nữa. Tốt hơn hết là mở một livestream xin lỗi rồi dừng nó lại. Do Hee đã nói chuyện với Jae Hyuk. Anh ta nói sau khi chương trình kết thúc sẽ về Mỹ. Chị giám đốc nghe xong cũng nhẹ cả người. Tốt nhất là cứ như thế cho lành. Do Hee lấy một hơi dài rồi gọi cho Hae Kyung hẹn anh xử lý xong chuyện sẽ tới tìm. Ấy thế mà ở chỗ Jae Hyuk anh ta lại nói với hai nhóc nhân viên khỏi cần đưa mình vào viện bởi anh khỏe rồi. Nói xong Jae Hyuk rời đi như chưa hề có chuyện gì xảy ra. Sức khỏe hoàn toàn không có triệu chứng gì. Tan ca Do Hee chạy qua chỗ người yêu để ăn tối. Đột nhiên muốn ăn mì nên đặt ở ngoài mà Hae Kyung lại không ủng hộ. Nhưng nóc nhà đã muốn thì chỉ có thể nghe theo. Do Hee sợ anh sẽ suy nghĩ chuyện ban nãy. Từ lúc tới cô không dám nhìn vào mắt Hae Kyung. Anh hiểu điều đó nên đã nói cô không sao cả. Chỉ cần sau này cô cũng nắm lấy tay anh khi khó khăn là được. Cô hỏi Hae Kyung suy nghĩ của anh về chương trình. Nếu anh khó xử thì cô sẽ dừng nó lại. Hae Kyung liền nhập vai ngầu lòi nói mình không sao. Anh không muốn vì mình mà làm ảnh hưởng đến Do Hee. Nói thì hay lắm mà lát sau anh mới thấy hối hận. Nhẽ ra ban nãy không nên giả vờ ngầu lòi con giòi để bây giờ có một chút khó chịu. Một ngày nữa lại đến bên đời. Jae Hyuk chạy tới tìm Do Hee. Nhưng khi thấy cô chạy lại chỗ ông chú vô gia cư, anh nhận ra đó chính là bác sĩ tâm lý đã chữa trị cho mình. Cũng là người bị mình hại cho te tua tơi tả thê thảm. Chỉ vì lần đó anh đưa tin sai về ông chú nên mới khiến ông bị hiểu nhầm dẫn tới sự nghiệp sụp đổ. Mấy ngày trời ông chú mất tích giờ mới ló mặt nên Do Hee vui vẻ đi làm hẳn ra. Đã thế đến chiều ông chú còn lên đồ bảnh tỏn tới tìm chị giám đốc làm con bé nhân viên nhỉ không thể tin được sếp đã hết ế chỉ trong gang tấc. Sau khi kết thúc chương trình đầy sóng gió của Do Hee, team nhí nhố được chị giám đốc bao đi chơi trò chiến đấu sinh tồn một bữa để xả stress. Cả nhóm chia thành hai đội bày đủ trò bắn bùm chiếu rồi dùng đủ mọi cách để trô nhau. Chạy muốn tụt cái búi trĩ rồi mới vào trong nhà chuẩn bị đồ ăn. No Eun đứng ngoài nên Hae Kyung đem hộp thuốc ra xem cô có bị sao không. Nhưng thứ cô cần là câu trả lời của anh. Đúng là trước kia Hae Kyung thật sự yêu cô. Anh cũng từng tổn thương rất nhiều. Nhưng giờ đã hết cả rồi. Anh để No Eun dựa vào vai mình như một lời động viên mà vô tình Do Hee trông thấy. Cũng đã đến giờ về tăng ca nên Hae Kyung cùng cậu trợ lý về trước.
So ra thấy hai cái con người này chào nhau mùi mẫn như thế là hiểu hai đứa đang hẹn hò. Tối đến tim nhí nhố lại bày trò chơi. Do-hy vừa mới nhập cuộc thì anh người yêu nhắn tin tới nói cô đừng có mà uống rượu rồi nói cô đi ra ngoài. Bởi vì anh sợ cô buồn vì chuyện cái ôm nên quay lại để giải thích. Tuy anh không thể coi quá khứ chưa từng xảy ra nhưng anh sẽ cố trân trọng hiện tại của cả hai. Anh thề anh hứa anh đảm bảo anh chỉ có mình Do-hy thôi. Chốt hạ bằng nhiều cái hôn nữa là nhức cái nách. Hâm nóng tình cảm xong Do-hy tiễn anh ra xe rồi quay về. Sáng hôm sau ông chú đến tận nơi để tìm Jae-hyuk. Vừa thấy anh cậu ta đã cắp càng bỏ chạy. Anh phải đuổi theo mãi Jae-hyuk mới chịu dừng lại nói chuyện. Anh muốn Jae-hyuk nói ra sự thật. Vì Jae-hyuk đưa tin sai đã khiến ông chú bị hiểu nhầm là bác sĩ hãm hại bệnh nhân. Sự nghiệp lẫn gia đình của anh đều bị phá hủy. Anh muốn cậu ta sửa chữa sai lầm, nhưng Jae-hyuk không chịu vì sự nghiệp của cậu ta. Ông chú cũng bất lực lắm nên chỉ nhắc nhẹ vài câu rồi rời đi. Trong lúc đó ở chỗ Do-hy cô đang chuẩn bị để xem phim tại gia. Mọi thứ đã sẵn sàng ấy thế mà anh bác sĩ vẫn còn bù đầu với công việc. Do-hy tự chơi một mình rồi ngủ quên mất tiêu. Cũng khuya rồi nên Hae-kyung đưa Do-hy về. Lúc cô về tới đã thấy nhà mình bị ai đó lục tung hết cả lên. Cô gọi cho Hae-kyung để anh quay lại còn mình thủ sẵn chiếc chảo phòng hờ bắt quả tang còn phang sấp mặt tên lục lọi. Nhìn thấy chiếc bóng đen sau rèm Do-hy định vung tay cho một chưởng thì nhận ra hắn ta là Jae-hyuk. Tay anh ta còn đang bị thương bỏ tới kêu cứu. Jae-hyuk vừa khóc vừa mếu rằng mình đến để tìm ảnh chung của hai đứa mà không thấy bức nào. Không còn lại gì về chuyện của hai đứa tồn tại trong căn phòng này. Đúng lúc này Hae-kyung quay lại. Sợ Hae-kyung lo lắng nên Do-hy bắt Jae-hyuk ngồi im rồi đi ra nói dối là mẹ mình đến nhà để anh yên tâm đi về. Hae-kyung cũng không nghi ngờ gì nhiều. Anh tin cô tuyệt đối nên quay đi trước. Chờ anh đánh xe đi rồi Do-hy mới vào trong giải quyết một thể. Jae-hyuk khóc ròng kể lể. Trong lúc đợi cô thấy mật khẩu chưa đổi nên anh đã đi vào vì có cảm giác mọi thứ vẫn còn như trước kia. Thế nhưng trong nhà không còn gì về anh khiến tâm trạng của anh không ổn định. Do-hy thẳng tay đuổi anh ta về không thương tiếc. Tốt nhất là về Mỹ và coi như chưa từng xảy ra chuyện gì. Cô cấm anh nói ra chuyện hôm nay. Nếu dám hé răng thì cô sẽ cho anh một vé tham quan địa ngục miễn phí. Cả hai đều rưng rưng nước mắt. Nhưng Do-hy cố gồng chờ anh ra khỏi nhà rồi mới gục hẳn xuống sàn. Khóc chán khóc chê cô về nhà mẹ ở một đêm. Chị mẹ trông thấy con gái như thế vội an ủi và khuyên cô nên cho Jae-hyuk một cơ hội. Nhưng thấy con gái nói mình đã không còn ý gì với Jae-hyuk, bà ôm lấy cô vào lòng. Hae-kyung vì lo lắng nên quay lại dưới nhà Do-hy đứng chờ một hồi. Nhận được tin nhắn của cô mới yên tâm rời đi. Mà Do-hy lúc này cũng rối bời không thôi. Cô cứ ngồi như thế cho quên sự buồn. Sáng hôm sau cả nhà cùng nhau ăn sáng. Mẹ cô vẫn giữ nguyên ý định ly hôn. Do-hy không ghét bố vì những chuyện ông đã làm nhưng cô vẫn quyết định ủng hộ ý kiến của mẹ. Nói rồi cô dọn đồ quay về nhà. Nhìn đống bừa bộn dưới sàn mà sầu lại càng sầu. Cô ngồi thẫn thờ một lát rồi chuẩn bị đồ, sau đó là đổi mật khẩu ngoài cửa rồi mới đi làm. Hae-kyung chờ cô từ sớm để cùng đi bộ ra quán làm ly cà phê nói chuyện tán dóc. Như vậy mới đủ năng lượng chống chọi với deadline. Gun-u tới tìm ông anh Jae-hyuk mà nhìn anh nằm bẹp dí mà tay thì bị thương. Trông cũng tội nên cậu đã gọi cho Do-hy. Nhưng cô đã nói Gun-u từ giờ đừng gọi cho mình vì những vấn đề liên quan tới người đó. Cô không có nhu cầu tiếp nhận. Quay lại chỗ Hae-kyung. Anh đang ở bệnh viện với mẹ và nói chuyện với bác sĩ về ca phẫu thuật của bà ấy. Những ngày trước khi vào phòng mổ anh thường đem cháo tới. Mẹ anh rất muốn nghe Hae-kyung gọi bà một tiếng mẹ. Nhưng bà biết điều đó là không thể vì anh vẫn còn giận. Vậy nên bà đã nói anh, khi nào phẫu thuật xong hãy đưa Do-hy tới đây chơi với mình. Quay về văn phòng. Hôm nay Hae-kyung có một bệnh nhân đặc biệt, đó chính là mẹ của Do-hy. Thế nhưng anh lại không biết điều đó. Bà ấy tới để tư vấn tâm lý sau ly hôn. Bà nói bà cảm thấy tâm trạng thoải mái hơn. Nhưng tài ăn nói của Hae-kyung siêu quá khiến chị mẹ trêu một câu rằng nếu anh là người yêu của con gái bà thì bà sẽ từ chối cho hai đứa đến với nhau. Hae-kyung cảm thấy mình rất hợp cạ với bà ấy mà cách nói chuyện của bà cũng cực kỳ thú vị. Nhân lúc đi ăn cùng Do-hy anh đã kể cho cô nghe. Khúc này Do-hy cũng không nhận ra người anh nói tới lại chính là mẹ mình. Quay về chỗ làm chẳng biết No-eun bày ra trò gì mà có cả đàn phóng viên đến phỏng vấn. Mà nội dung lại còn là mối quan hệ giữa cô và Hae-kyung. Anh phóng viên còn muốn phỏng vấn cả Do-hy nữa mà cô không rảnh chơi ba cái trò này. Cô kéo No-eun ra ngoài nói cho ra ngô ra khoai một lượt. Khổ nỗi cô nàng này rất cứng họng. Cô ta sẵn sàng tuyên chiến với Do-hy để bảo vệ trái tim của mình. Mặc dù Do-hy đã nói mình và Hae-kyung nghiêm túc hẹn hò. Nói rồi cô quay về tiếp tục làm việc. Gun-u đã giữ Do-hy lại để kể cho cô nghe về Jae-hyuk. Đúng là bố anh rất giàu có còn mẹ anh lại là một người phụ nữ bình thường. Bà ấy đã từ bỏ cả công việc lẫn gia đình để chạy theo tình yêu. Nhưng rồi thời gian khiến con người thay đổi. Dù là con trai nhưng Jae-hyuk vẫn không được chấp nhận và bị đuổi đi. Những chuyện này ảnh hưởng đến Jae-hyuk rất nhiều. Gun-u nói thêm Do-hy mới biết Jae-hyuk đã đến gặp Hae-kyung. Lúc này ở chỗ hai người đàn ông, Jae-hyuk cũng đang kể lại câu chuyện cuộc đời bi thảm của mình cho Hae-kyung. Anh ta không quên nhắc tới Do-hy. Hae-kyung đã muốn tìm cho Jae-hyuk bác sĩ khác mà Jae-hyuk không chịu. Anh ta đã kể cho Hae-kyung nghe về chuyện tối mình tự ý vào nhà Do-hy, lại còn kích đều anh bằng câu nói đánh thẳng vào tâm lý. Không quên nhấn mạnh việc Do-hy sẽ bảo vệ mình. Jae-hyuk chọc máu chó khiến Hae-kyung tức sôi máu não. Jae-hyuk bị Hae-kyung lôi cổ ra ngoài. Vừa hay Do-hy đến anh ta liền giở tài diễn sâu cố tỏ ra là mình bị bắt nạt khiến cô hiểu nhầm.
Đúng lúc có bệnh nhân bị khó thở nên Hae Kyung phải qua giúp cô ấy trước. Do Hee im lặng kéo Jae Hyuk rời khỏi đó. Cả hai nhảy lên taxi đến đồn cảnh sát gần nhất. Dừng xe, Do Hee ngồi gục xuống đất bật khóc nức nở, không vì lý do nào khác mà chính vì tình cảnh hiện tại của mình. Bình tĩnh lại, cô gọi Gun U đến chỗ của mình ngay và luôn để đưa thằng anh của cậu đi. Cô nhắc nhẹ nếu anh ta còn xuất hiện trước mặt cô thêm lần nào nữa thì cô sẽ tố cáo anh ta theo dõi quấy rối tự ý vào nhà riêng. Nói xong cô để hai người tự giải quyết, sau đó đường ai nấy về. Trong lúc đó Hae Kyung vẫn đang đi tìm cô khắp nơi mà không thấy, chạy qua công ty cũng không có. Nghe chị giám đốc khuyên vài câu anh chỉ có thể quay về. Gun U gọi tới kể lại chuyện ban nãy cho anh, nhưng cậu cũng chẳng biết Do Hee giờ lại đi đâu. Bất lực toàn tập anh quay về chờ cô dưới nhà. Ông chú thấy thằng em mình đang lo lắng dưới trời nắng nên xách rượu tới làm vài ly, nhân tiện nghe cậu tâm sự. Do Hee một mình đi dạo hồi lâu, cô cứ đi mãi, lúc về tới đã thấy anh se mềm nằm gục ra bàn. Cô ngồi xuống nhìn anh suy nghĩ, chẳng biết kể cho anh nghe về quá khứ của mình là đúng hay sai, cũng không biết hai người sẽ đi đâu về đâu, không rõ sau đó có chuyện gì. Chỉ thấy lúc tỉnh lại Hae Kyung đã thấy mình nằm trên ghế, còn ông chú thì ngủ bên cạnh. Anh lê lết tấm thân mỏi mệt đứng chờ trước cửa nhà Do Hee đợi cô cùng ăn sáng. Nhưng với Do Hee lúc này cô thật sự không có đủ tự tin để có thể cảm thấy thoải mái khi ngồi ăn với anh. Hae Kyung ôm mặt ủ rũ đi làm. Anh không buồn quan tâm đến chuyện lùm xùm hôm qua lên báo sẽ như thế nào. Lúc tiếp bệnh nhân được tặng đồ ăn thì vừa nhai vừa để nước mắt tuôn trào. Đến chiều No Eun tìm đến để nói rằng mình bỏ cuộc. Cô đã suy nghĩ kỹ rồi, chiến thêm nữa chỉ khiến mọi người thêm khổ. Vậy nên cô sẽ dừng lại. Cô sẽ từ bỏ thứ tình cảm đó với anh. Còn Do Hee, cô về nhà tìm mẹ rủ bà đi xả stress bằng cách ra trung tâm giải trí quẩy sập sàn đến tối mịt mới về. Thấy Hae Kyung đứng chờ mình, cô cố ý làm ngơ mà lướt qua đời nhau. Anh chỉ muốn nói rằng mình sẽ cố gắng giúp cô cảm thấy thoải mái khi ở cùng anh hơn. Hôm sau là ca mổ của mẹ nên Hae Kyung đến viện với bà. Sau khi vào phòng phẫu thuật mẹ anh đã nhờ y tá gửi một lá thư cho anh vì sợ không thể nói ra lời yêu dành cho con trai của mình. Thời gian dành cho ca phẫu thuật là 3 tiếng, nhưng rất nhanh bác sĩ đã đi ra. Câu đầu tiên Hae Kyung nghe được là lời xin lỗi. Câu nói đó đủ để anh hiểu tình hình của mẹ như thế nào. Câu nói ấy khiến anh thật sự gục ngã. Nước mắt trào ra, Hae Kyung không thể chấp nhận được sự thật. Lúc anh cảm thấy đau khổ nhất, Do Hee đã bước đến ôm anh vào lòng. Do Hee vội tới nỗi cả quần áo cũng chưa kịp thay, nên tranh thủ còn chút thời gian trước khi lễ tang bắt đầu cô đã về nhà thay đồ. Ai dè lại gặp Jae Hyuk trước cửa. Anh ta năn nỉ cô ở lại nghe mình nói lời xin lỗi. Dường như Jae Hyuk đã chấp nhận việc hai người đã thật sự chấm dứt. Do Hee quay lại nhà tang lễ, vừa nhìn thấy cô, Hae Kyung đã lo sốt vó vì sợ Jae Hyuk sẽ lại làm gì cô. Đến hơi cũng chưa kịp lấy đã vội hỏi thăm cô. Buổi lễ được sắp xếp đâu vào đấy. Đến chiều Do Hyung đến tìm Hae Kyung đã thấy anh ngủ không biết trời đất là gì sau mấy ngày lo cho tang lễ. Cô muốn nấu gì đấy mà lần đầu làm chuyện đó có hơi bỡ ngỡ, không biết là mùi vị như nào nhưng Hae Kyung vẫn ăn lấy ăn để. Bố đã từng kể cho anh nghe chuyện được mẹ nấu mì cho ăn. Bà ấy chưa từng vào bếp nên mùi vị cực kỳ lạ. Trước khi vào phòng phẫu thuật mẹ anh đã nói đợi đến khi khỏe lại mình sẽ nấu cho anh nếm thử. Bát mì của cô khiến anh nhớ lại chuyện đó. Nghe xong Do Hee bước đến ôm lấy anh an ủi. Nhưng mà tài nghệ nấu nướng của cô dở thật. Mấy ngày hôm nay phòng khám để lại cho ông chú toàn quyền gánh vác nên Hae Kyung qua đó xem thử. Bệnh tình của Jae Hyuk cũng được giao cho ông chú thay Hae Kyung điều trị. Cậu ta rất quyết tâm chữa bệnh của mình. Còn Do Hee ở nhà chờ anh. Làm một giấc tỉnh lại thì No Eun đến vì nghe tin mẹ anh mất. Trong lúc chờ Hae Kyung, Do Hee đã an ủi trái tim tan vỡ đang giả vờ là mình ổn của No Eun. Anh vừa về Do Hee đã nhắc nhẹ anh giải quyết nốt lần này cho xong. Cô còn giả vờ ngầu lòi rằng mình sẽ không giận mà đi về trước. Lý trí thì có đấy nhưng mà tò mò thì vẫn không chịu được. Do Hee đứng trước cửa chờ đợi No Eun đi ra rồi mới về. Hae Kyung lại đi giày trong bụng cô nên đi ra kéo cô vào nhà. Đang cái khúc gay cấn chuẩn bị được ăn cơm chó thì Do Hee có điện thoại. Là mẹ gọi cô về. Thật là không đúng lúc chút nào. Kỳ nghỉ phép bán ngày của Do Hee mới đó đã hết, lại phải tiếp tục bán thân cho deadline. Không chỉ cô bị con đĩ tình yêu gọi tên mà chị giám đốc gần đây cũng đang tình cảm mặn mòi với ông chú. Tới tối vốn là định đi hẹn hò mà chị mẹ bắt Do Hee phải đi xem mắt vì nghĩ con gái ế chồng ế chơ. Lệnh trên đã ban cấm cãi nên Do Hee chỉ có thể đến chỗ hẹn. Cô định là nói thẳng với anh ta rằng mình đã có bạn trai mà Hae Kyung từ đâu chui ra nói trước. Anh đến sớm đón cô nên đi theo để tạo sự bất ngờ. May như thế nào anh chàng xem mắt đó cũng đã có bạn gái mà chưa thể nói với gia đình. Thế nên anh ta định đồng ý xem mắt rồi lén lút hẹn hò. Té ra là hai ý tưởng lớn gặp nhau. Vì Do Hee cũng có ý định đó. Trên đường về nhà hai người gặp Jae Hyuk ở bên kia. Hae Kyung dặn Do Hee chờ mình để anh qua đó nói chuyện trước. Anh từ từ nhẹ nhàng tiến tới, vốn định cố gắng không làm cậu ta bị kích động mà Jae Hyuk lại lao thẳng ra đường. Hae Kyung vội đuổi theo ngăn lại. Đúng lúc con xe lao tới, anh đẩy Jae Hyuk ra còn mình bị táng cho máu me be bét quay mấy chục vòng. Do Hee chạy tới đỡ lấy anh. Hae Kyung được đưa vào viện trong tình trạng bất tỉnh nhân sự. Ca mổ thành công nhưng mãi đến tận hôm sau anh ấy mới tỉnh lại. May là gãy có 2 cái xương sườn còn những chỗ khác vẫn vận hành ổn áp. Lần này thật sự dọa Do Hee một vố khiếp vía. Ở một diễn biến khác, người bố của Jae Hyuk đã đến thăm cậu. Ngày đó là vì một lần nóng vội muốn được bố công nhận, Jae Hyuk đã đưa tin sai sự thật phá hủy danh tiếng của ông chú lang thang khiến người ta mất hết tất cả.
Bố cậu đã dùng quyền lực của mình giải quyết chuyện đó ổn thỏa và lập tức đuổi cậu sang Mỹ. Sau nhiều chuyện xảy ra như thế, Jae Hyuk đã không còn có suy nghĩ muốn được ông công nhận nữa mà muốn cắt đứt mối quan hệ cha con với ông. Sau mấy ngày nằm viện, cuối cùng Hae Kyung cũng được về nhà. Do-hee chạy ào sang chỗ mẹ dụ bà nấu cả một bản đồ ăn nhưng không nói là đem qua cho người yêu. Vì sau 2 lần thấy con gái thất bại trong tình yêu, bà quyết định sẽ nhổ sạch tóc thằng cha kỳ lạ nào tiếp cận cô. Hôm đó Do-hee gặp ác mộng, vừa tỉnh lại cô đã phi châu đến tìm Hae Kyung để ôm lấy anh, ngay cả quần áo cũng chưa thay. Sau tai nạn của anh khiến cô cảm thấy sợ hãi. Do không bắt được xe nên Do-hee tự thân vận động chạy hết 30 phút làm quần áo ướt nhẹp. Thế nên cô đành mặc tạm bộ đồ của Hae Kyung. Cô giúp anh thay gạc vết thương mà nó lạ lắm. Đang làm đúng chuẩn theo công thức thì tự dưng bị đè ra nấu cháo. Cơn cháo sắp thành rồi mà tự dưng bị mấy cái xương sườn làm tụt cả hứng. Cả hai phải dập lửa rồi lên giường nằm ngủ. Chờ Hae Kyung say giấc cô nàng mới quay về nhà. Vì không thể để chuyện hẹn hò chỉ là bí mật thêm được nữa nên Hae Kyung chơi lớn đến ra mắt mẹ vợ tương lai. Chị mẹ có hơi sốc ngang khi thấy cậu con rể đột ngột đến nhà. Ngồi ăn có bữa cơm mà ta nói áp lực nhân 2 nhân 3 đè nén lên đôi bạn trẻ. Vì bà bị dị ứng với những kẻ lăng nhăng, mà nhìn mặt Hae Kyung vừa đẹp trai còn là bác sĩ tâm lý giỏi ăn nói nên bà chưa có niềm tin với anh. Đồng nghĩa với việc bà chưa ưa anh cho lắm. Vậy nên hai đứa phải cố gắng dài dài. Thời gian cứ thế trôi qua trong yên bình cho tới một ngày ông chú và Jae Hyuk đã quay trở lại sau thời gian điều trị cho anh. Tinh thần của Jae Hyuk đã ổn định trở lại nên ông chú sẽ về luôn. Hai người đã đi khắp nơi làm rất nhiều nghề và giờ là quay trở lại. Do-hee nhanh như chớp gọi bà chị tới rồi bấm nút té nhường lại không gian cho hai anh chị diễn nốt bộ phim của cuộc đời họ. Sau một thời gian lấy lòng mẹ vợ, Hae Kyung đã quay vào ô may mắn, nhưng vấn đề lại xuất hiện khi Do-hee chưa chịu nghĩ đến chuyện lấy chồng, bị đẩy vào thế bí anh chơi lớn tìm chị mẹ nhờ bà tác động giúp mình, nếu không anh ế cả đời này mất. Cuộc sống lại đâu vào vị trí đấy, có điều nó vui vẻ hơn trước vì chị giám đốc lại rơi vào bẫy tình yêu, có điều việc vẫn phải làm. Mà dạo này Do-hee bù đầu chẳng có thời gian đi ăn với Hae Kyung, thế nên anh đem cả đồ qua chỗ làm tìm cô luôn. Với lại anh phải đẩy nhanh tiến độ rước nàng về dinh. Ai đời lại cầu hôn lúc đưa thức ăn trong một không gian bình thường như vậy. Lần này sai để lần sau Hae Kyung làm lại. Hôm đó đột nhiên chị giám đốc triệu hồi tất cả mọi người đến một nhà hàng đặc biệt. Tấm màn hé mở, bà chị xuất hiện trong một cánh lồng lộn làm mấy đứa hoang mang ngơ ngác. 2 giây sau ông chú cùng bó hoa đi ra. Chuyện là hồi sáng hai anh chị mới đi đăng ký kết hôn nên mời mọi người tới ăn mừng bà chị thoát ế. Hae Kyung cũng có kế hoạch riêng. Anh rủ Do-hee đánh lẻ lái xe 2 tiếng đồng hồ đi về nơi xa xôi chuẩn bị tắt nắng. Dưới cái đẹp của hoàng hôn hồng hồng tim tím, Hae Kyung thỏ thẻ gạ gẫm Do-hee. Từ nay hãy cùng anh ăn tối mỗi ngày nhé. Tự dưng cũng muốn có người yêu quá. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.